Tập 16. Sư đệ, bây giờ trưởng môn qua đời rồi, vị trí trưởng môn không thể nào để trống quá lâu được đâu. Vậy bây giờ để quay về rồi, hay là chúng ta lập ra tổ chức nghi thức tiếp nhận trưởng môn, để bây giờ để có thể dùng thân phận của trưởng môn toàn cơ môn đích thân đến Thục Sơn dự họp. Thấy thế nào hả? Vị trí trưởng môn, đệ không thích hợp rồi. Năm đó khi đệ rời đi, đệ đã từng nói với Đường trưởng môn, từ nay đệ cũng không phải là đệ tử của toàn cơ môn. Chức trưởng môn này vẫn là để sư huynh làm đi. Ôi trời, nhưng mà luận danh tiếng, luận võ công, chức trưởng môn này không thể không thuộc về đệ. Nếu Đường trưởng môn ở dưới Hoàng Tuyền biết được để quay về toàn cơ môn, cô ấy nhất định sẽ rất vui vẻ hả? Không giấu gì huynh, mấy năm nay đệ đã sớm quen nhàn hạ thoải mái. Đệ lại càng thích cảm giác làm thôn phu hơn. Trời ơi, Chức trưởng môn này, sư huynh đừng làm khó đệ nữa. ôi trời, nếu đệ đã nói như vậy rồi, ta không miễn cưỡng đệ nữa. Ta tạm thời xử lý tất cả sự vụ trong môn nè. Nhưng ta nói trước, có rảnh thì đệ phải thường xuyên quay về xem đó. Đa tạ sư huynh thông cảm. Vậy đệ cáo từ trước. Được, ta tiễn đệ. Đúng rồi, lúc nãy nghe sư huynh nói hôm nay huynh muốn lên Thục Sơn. Đúng vậy. Thục Sơn mời trưởng môn của Lục Đại môn phái đến họp, chắc là thương lượng chuyện đối phó với Lạc Tiên cung. Nếu như vậy, Tiêu Nguyệt còn có một chuyện muốn cầu xin. Là chuyện gì vậy? Trả ân tình. Yêu nữ Sa Diễm Hồng kia vừa xuất quan liền giết chết tất cả trường kinh phái, hại toàn cơ môn gần diệt môn. Ta thấy cô ta không khiến thiên hạ đại loạn, sẽ không chịu để yên đâu. Đúng vậy, ngay cả Lục Đại môn phái chúng ta cũng không để trong mắt. Ngày tháng của những môn phái khác sẽ càng có sống hơn. Nếu không kịp thời báo thù cho Ngô trưởng môn và Đường trưởng môn, chúng ta sẽ thành trò cười cho thiên hạ. Thật ngại quá, Nhường Đường. Nhường Đường. Hai vị trưởng môn thành thật xin lỗi, đến chậm một bước. Đến chậm một bước rồi. Tại hạ Đại Phương Tản Nhân hiện tại tạm giữ chức trưởng môn của toàn cơ môn. Sớm nghe nói toàn cơ môn có một vị đại thương tản nhân, thường du dân bốn biển, hôm nay có thể gặp mặt, thật hân hạnh. Hân hạnh. Hân hạnh. Đại Phương Tàn Nhân là đến một mình sao? Sao không thấy tùy tùng đâu? Tùy tùng hả? Ta để tùy tùng ở cùng với mấy con lừa rồi, sao có thể để chúng đến chỗ này được chứ? Bách Lý Lưu Quang, ta thật sự phải đa tạ ngươi, nhưng ngươi không cần đóng giả đệ tử toàn cơ môn để tới đây. Như vậy ngươi không sợ hạ thấp phong thái Bách Lý Lưu Quang của mình sao? Năm đó Trường Minh chân nhân có ơn với ta, lần này ta lên núi cũng chẳng qua là để trả ân tình. Từ nay về sau, ta và Thục Sơn không có dây dưa gì nữa. Các ngươi cũng đừng đến làm phiền ta. Con người của ngươi đúng thiệt là. Trước kia ta và Trường My, anh Nam anh Kỳ, 4 người hợp lực đều không thể làm Kim Linh Điệp phục vị. Sợ là ân tình này của ngươi chưa chắc dễ dàng trả lại rồi. Đây chính là Kim Linh Điệp. Không sai, ta thường đẩy sức mạnh của Kim Linh Điệp ra. Bây giờ ngươi phải làm chính là đem cổ sức mạnh này đưa vào trung tâm kiếm trận. Kim Linh Điệp đã quy vị, kiếm trận của Thục Sơn cũng như cũ rồi. Ân tình này ta cũng coi như trả rồi. Ân tình đã trả rồi, nhưng không ngờ cung của Bách Lý Lưu Quang nhiều năm chưa mở như vậy cũng trở nên không thạo. Đó là ta cố ý. Đường kiếm thánh là tính toán với người hầu ta đi. Ngươi không sợ hạ thấp phong thái của mình sao? Nếu như ngươi đã lên được núi, cũng sẽ tự xuống núi được chứ.
vậy ta không tiễn ngươi. Ai... Ôi, sao vẫn còn chưa ra nữa? Dạ, Quỳnh nói xem sư tôn mời người thần bí đó là ai vậy? Sao vẫn còn chưa ra chứ? Không phải sư tôn nói rồi sao? Kêu chúng ta đợi ở đây đi. Quản nhiều như vậy làm gì? Ê, Sư tôn, sư tôn à, người ra rồi. Đấy, kiếm của con, sư tôn, sư tôn, sư tôn, sư tôn, kiếm của con đâu, sư tôn? thế nào rồi? Kim Linh Điệp phục vị rồi sao? Ê, yên tâm đi, có sư tôn của con ra tay chuyện gì không làm được chứ. Hả? Nói giống như lần trước không có người vậy. Sư tôn à, kiếm của con đâu? Kiếm của con là Kim Linh Điệp rồi. Trong thời gian ngắn, con đừng hòng lấy về nữa. Hả? Ê, tại sao vậy? Rõ ràng là kiếm của con mà. Nếu con thật sự muốn lấy kiếm của con về, thì con đừng có lãng phí thời gian với ta. Hả? Sao hả? Quay về dùng cái đầu nhỏ của con suy nghĩ cho kỹ đi. Bản thân phải làm thế nào mới có thể trở thành chủ nhân của kiếm vô hình. Mời tránh ra. Đa tạ. Rốt cuộc là ý gì đây? Không lẽ mình vẫn không thể trở thành chủ nhân của kiếm vô hình sao? Nghĩ cho kỹ đi. Hôm nay các đại môn phái tề tựu ở Thục Sơn cùng thảo luận cách đối phó Lạc Tiên Cung. Các vị trưởng môn có suy nghĩ gì xin mời cứ đưa ra. Chúng ta còn sợ yêu nữ kia chắc. Nếu Sa Diễm Hồng dám đến Nga Mi ta sẽ giết cô ta không còn một mảnh giáp. Đúng vậy đó. Theo ta thấy, chúng ta nên nhân lúc Lạc Tiên Cung trở lại chưa lâu, tập trung sức mạnh đánh đồng phủ đầu, tiêu diệt bọn chúng. Đúng vậy. Các trưởng môn nói rất có lý. Nhưng mà tiêu diệt Lạc Tiên Cung không phải một sớm một chiều có thể hoàn thành. Chúng ta phải có sự chuẩn bị thật chu toàn mới có thể thành công một lần. Nhưng việc cấp trước mắt, chúng ta có việc quan trọng hơn phải làm. Mọi người đã quên chuyện 3 năm trước rồi sao? Vậy theo ý của Trường Mi huynh, chúng ta phải ngồi đợi Lạc Tiên Cung tấn công Thục Sơn. Nhưng đến lúc đó, chuyện của 3 năm trước sẽ không giấu được rồi. Chuyện gì vậy? 3 năm trước có chuyện gì hả? Chúng ta muốn ngăn cản Lạc Tiên Cung tiếp tục làm sằng làm bậy. Nhưng mà từ cảnh ngộ của Trường Kinh Phái và toàn Cừu Môn, sát khí của Sa Diễm Hồng càng mạnh hơn 3 năm trước. Huống hồ Lạc Tiên Cung này nằm trong hồ Quyển Ba. Trên hồ có nhiều khói độc, vị trí cụ thể ai cũng không biết. Nếu các môn phái tùy tiện tiến vào, sợ là còn chưa động thủ với Sa Diễm Hồng, đều chôn xác trong hồ Quyển Ba. Vì vậy, ta cho rằng việc gấp trước mắt vẫn là tập trung đủ ngũ hành linh điệp. Trường Mi chân nhân suy nghĩ chu toàn. Chúng tôi nhất định trợ giúp Trường Mi chân nhân tìm được linh điệp. Nhưng tìm linh điệp này phải ra tay từ đâu? Chào các vị trưởng môn. Đã làm xong rồi. Các vị trưởng môn, Kim Linh Điệp đã xuất thế, hơn nữa đã quy vị. Tin rằng 4 linh điệp khác sẽ tiếp tục xuất thế. Việc tập trung ngũ hành linh điệp ở trong tầm tay. Kim Linh Điệp xuất thế, đệ tử Dư Anh Nam của Thục Sơn ta không thiếu công lao. Vì vậy ta đề nghị. Khoan đã. Kim Linh Điệp quy vị là một chuyện đáng mừng. Nhưng quá trình đi tìm các linh điệp khác sẽ vô cùng nguy hiểm. Chúng ta tuyệt đối không thể dễ dàng đem nhiệm vụ quan trọng như vậy giao cho một người vô năng. Lúc đầu lớp hợp tác của Thục Sơn và Thương Khư chúng ta là muốn chọn một vị đệ tử ưu tú để tiếp quản linh điệp, sau đó đi tìm 4 linh điệp còn lại. Hôm nay, nếu các vị trưởng môn đều ở Thục Sơn, không bằng chúng ta mở rộng ra, chọn một vị đệ tử ưu tú trở thành chủ của linh điệp, dẫn dắt mọi người tập trung các linh điệp. Không biết các vị trưởng môn đây suy nghĩ như thế nào hả? Được, nếu đã như vậy thì bắt đầu từ ngày mai Thục Sơn và Thương Khư sẽ tiến hành tỉ võ nội bộ. 2 người thắng cuối cùng, đại diện Thục Sơn và Thương Khư tiến hành quyết đấu thực sự. Người thắng cuộc sẽ thành chủ của linh điệp.
Ui, ha, hi. Cứu với! Cứu với! Có ai không cứu với? Cứu với! Cứu với! Cứu với! Có ai không? Cứu với! Cứu với! Cứu với! Cút đi, cút đi, cút đi, Mắt, cút đi. Ca ca huynh thật lợi hại. Đa tạ huynh cứu đệ. Ca huynh biết võ công sao? Đó là tất nhiên rồi. Nếu không sao ta có thể đuổi chó quan đi dễ dàng vậy? Nè, ta dạy đệ ha. Ca ca cứu đệ với. Đệ sợ quá. Cha. Bản thân con không bảo vệ mình nổi, con có tư cách bảo vệ người khác sao? Cha đừng giận con nữa mà. Sau này con sẽ không khoe anh hùng nữa. Đi theo ta. Wow. Cha, cái này cũng lợi hại thiệt ha. Đây là làm riêng cho con, tặng con đó. Đa tạ cha. Đây là món quà tốt nhất mà con từng được nhận đó. Cha, cái này có tên hay không vậy hả? Đây là vũ khí tặng con, nên cho con đặt tên thì hay hơn. Quả cầu gỗ này lúc tung nó bay lên giống như là sao băng vậy, nên chúng ta gọi nó là lưu tinh trụy được không? Được thôi, gọi nó là lưu tinh trụy. Lưu tinh trụy. Lưu tinh trụy, lưu tinh trụy, lưu tinh. Sau này con có lưu tinh trụy rồi, sẽ không sợ người ta nữa. Tiểu tử thối này, lấy vũ khí ta tặng con đánh tao sao? Muốn chết hả? Cha tặng con lưu tinh trụy, có phải là đồng ý cho con học võ công rồi hay không hả? Con muốn học võ công sao? Ta có thể đồng ý với con. Chỉ cần con có thể đánh thắng ta, ta sẽ đưa con lên Thục Sơn. Thật vậy hả? Vậy con có thể đi tìm anh Nam tỷ tỷ rồi. Tất nhiên có thể, nhưng mà con phải đánh thắng ta trước rồi nói. Con trai, bây giờ ta đói bụng rồi, về nhà làm cơm đi. Đánh thắng người. Cha không sao chứ cha? Cha. Tiểu tử thối con, xem ta đánh chết con không hả? Cái thằng nhóc con. Cha, xem như con thắng cha rồi.
xem coi có gì ngon không. Màn thầu. Trời ơi, con từ từ thôi chứ. Nghẹn chết con rồi. Nè nè, uống chút nước đi. Khám sư phụ à, người dọa con rồi. Sao người không có tiếng động gì hết vậy? Nè, nhà đầu này sao con còn trách ta chứ? Ta vẫn luôn ở đây từ trước mà. Là con lén lút đi vào, căn bản không nhìn thấy ta, còn lén ăn màn thầu của ta nữa. Ê, Sao vậy? Dư anh Nam bình thường không tim không phổi, cũng có lúc thở dài sao? khám sư phụ à, ngày mai là tới cuộc tuyển chọn Kim Linh Điệp rồi. Con sợ con không bảo vệ được kiếm của con. Hơn nữa, chỉ cần con căng thẳng là đói bụng. Khám sư phụ à, người mau trả màn thầu cho con Nè đi. nè, màn thầu này á nguội hết rồi. Màn thầu nguội lạnh ăn vào sẽ đau bụng đó. Chỗ của ta có cơm thịt gà cải chua bí mật đây. Hả? Cơm thịt gà cải chua bí mật. Nè, Thơm quá à. Ngon quá. Ngon quá. Thật sự rất ngon. anh Nam à, mấy đạo lý lớn các con nói á, ta không hiểu. Ta chỉ biết nóng lòng sẽ không ăn được cơm thịt gà nóng. Gấp gáp căng thẳng cũng vô dụng. Còn đó phải giữ cho tâm bình yên. Khám sư phụ cảm thấy con nhất định sẽ làm được. Cố lên nha. Chỉ cần ăn cơm gà cải chua bí mật của khám sư phụ, con sẽ tràn đầy sức lực. Ủa, cái miệng của quỷ nha đầu này ăn đúng là ngọt thiệt à. Nè, nếu như muốn ăn ngon á thì làm việc cho ta. Con nhìn thấy chưa, mấy ngày trước phường dệt bên kia làm được mấy bộ y phục của đệ tử. Con đem nó chuyển đến khố phòng cho ta đi. Được. Hả? Y phục của lớp hợp tác. Đêm đó người Quả Lê xảy ra chuyện, ca cũng vừa khéo làm hỏng y phục. Nói không chừng ngày nào đó sẽ bị hiểu lầm, nói thành là người Quả Lê tối hôm đó. Ê, nếu có thể đem y phục trở về cho ca ca, sẽ không còn lo lắng chuyện này nữa. Đúng vậy đó. Đại sư Đại huynh. sư huynh. Đại sư huynh. Đại sư huynh. Xin lỗi sư huynh. Muội đi đường không có mắt hay sao? Đại sư huynh, bên đây. Ngồi đi, đại sư huynh. Cố sư huynh sao lại ở đây vậy? Ngày mai Cố Ân cũng tham gia thi đấu sao? Đại sư huynh Thương Khư, khí thế thì không có, võ công lại bình thường. Truy Dân chân nhân cũng đúng là thú vị. Để loại người này đến góp đủ số, cho rằng là so nhiều người sao? Đúng vậy đó. Truy Dân trưởng môn là đang giận hờn đây. Chẳng lẽ mọi người không nghe nói sao? Ngày đó khi các trưởng môn họp cùng nhau, Truy Dân chân nhân bị trưởng môn của chúng ta ép rất thảm. Vì vậy ông ấy tất nhiên muốn đệ tử Thương Khư trở thành chủ của Linh Điệp, để ông ấy nở mày nở mặt. Ta thấy Truy Dân chân nhân thật sự tìm nhầm rồi. Thục Sơn chúng ta đầy nhân tài, tên tuổi này sao để cho họ cướp đi? Đúng vậy đó. Không ngờ là đệ tử Thục Sơn các người vẫn có tâm tư ở đây nói nhảm. Có bản lĩnh, đến lúc đó gặp trên sàn tỷ thí, xem đệ tử Thương Khư đánh cho các người một trận thảm hại. Đúng là không tự lượng sức mà. Kiếm vô hình rõ ràng là anh Nam rút ra được. Đương nhiên Kim Linh Điệp cũng thuộc về người ấy. Cho dù tỷ thí, chắc chắn cũng là Thục Sơn chúng tôi thắng. Ta thấy không phải vậy đâu. Dư anh Nam căn bản không xứng đáng trở thành chủ của Kim Linh Điệp. Thương Khư có rất nhiều đệ tử mạnh hơn cô ta. Dù Bạch sư huynh không ra tay, bọn ta cũng có Cố sư huynh. Thục Sơn các người có ai chứ? Cố sư huynh của các ngươi lần trước còn bị thua Nhị sư huynh chúng tôi Đúng đó. vậy đó. Lần trước là đại sư huynh cố ý nhường các ngươi thôi. Cho dù Nhị sư huynh bọn ta không ra tay, còn có song kiếm Khảm Ly của Thiên Nhất ta và Di Trần, người muốn thế nào hả? Chính là của bọn ta. Anh Nam qua đây. Anh Nam, qua đây. Anh Nam, ngày mai tỷ thí nhất định phải cố lên nha. Giết chết vẻ kiêu ngạo của họ, xem họ còn kiêu căng Đúng như vậy vậy hay đó. không. Anh Nam à, Hả? đừng để họ ảnh hưởng tới ý chí chiến đấu. Ta đoán muội nhất định sẽ thắng mà. Anh Nam cố lên, chúng ta Anh tin Nam muội. cố Anh Nam lên. cố lên. Anh Nam cố Cố lên. lên. Anh Nam muội là tuyệt nhất đó, chúng ta tin muội. Cố lên. Anh Nam cố lên. Ta nhất định sẽ cố gắng. Kim Linh Điệp là kiếm của ta. Ta tuyệt đối không để cho bất cứ ai cướp mất đó đâu.
Cố lên, cố lên, cố lên, cố lên, cố cố lên, lên, cố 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 lên. cố lên. Hả? Anh Nam à? Anh Nam, Mũi có sao không vậy? Ờ, Anh Nam, muốn đi giặt y phục hả? Ta cũng có y phục. Hay là nhân tiện mua giặt cho ta luôn nha. ngày mai ta nhất định sẽ giặt cho các huynh. Nè, ngày mai nhớ giặt cho ta trước đó. Phải giặt cho ta trước chứ. Một đám vô dụng, không có đầu óc. Chủ nhân của Linh Điệp nhất định là ta. Kỳ lạ, sao chứ anh Nam lại lấy một bộ y phục của nam đệ tử lớp hợp tác chứ? Lẽ nào cô ấy muốn che giấu cho ai điều gì đó? Ca, Hử? bà sư huynh có ở đây không? Không có. Không có thì tốt rồi. Giờ anh Nam, đầu của muội bị cửa kẹp hả? Lần đầu tiên nghe muội nói lời này đó. Muội không phải chị huynh hay sao? Hôm nay đặc biệt may mắn, trong nhà bếp gặp được Khám sư phụ. Ông ấy kêu muội giúp ông ấy dọn đồ. Huynh đoán xem, muội đã tìm thấy gì? Là cái gì? Y phục của lớp hợp tác. Khám sư phụ làm sao có được? Nói là vườn dệt giải, làm thừa một bộ. Không phải huynh vừa dặn thiếu mất một bộ sao? Nên muội mang về cho huynh. Mặc dù huynh không phải là người Quả Lê, nhưng mọi người đều biết người Quả Lê đã đốt y phục của đệ tử lớp hợp tác thành từng mảnh vụn. Nếu như để mọi người nghi ngờ huynh thì không hay đâu. Sao muội biết ta không phải là người Quả Lê? Muội không phải, đương nhiên huynh cũng không phải. Trừ phi chúng ta không phải là huynh muội ruột. Ca, huynh mau chóng cất y phục này đi. Muội sẽ không nói cho ai biết đâu. Được rồi. Ê, anh Nam, ngày mai là cuộc tuyển chọn chủ nhân của Linh Điệp. Ca, huynh đừng có nhường cho muội nha. Muội nhất định phải dùng thực lực của mình bảo vệ kiếm của muội. Được. Ca tin là muội có thể. Lão già ngoan cố Trường Mi Đô, do dự không quyết, không muốn đánh Lạc Tiên Cung. Sao ông ta có thể lãnh đạo các đại môn phái? Bây giờ là thời cơ tốt nhất để tấn công Lạc Tiên Cung. Chỉ đáng tiếc các đại môn phái chỉ biết nghe theo lệnh của tên Trường Mi đó mà thôi. Cốc Vật, bây giờ Di sư chỉ biết đặt hết hy vọng lên người con thôi. Xin sư phụ yên tâm, Đồ Nhi sẽ dốc hết toàn sức chăm chỉ luyện tập, làm rạng danh Thương Khư. Tốt. Có điều hiện giờ chuyện quan trọng nhất là lấy được Kim Linh Điệp. Di sư đã lấy lại được cơ hội lựa chọn chủ nhân của Kim Linh Điệp. Con nhất định phải cố gắng luyện tập, tuyệt đối không được để Thục Sơn chiếm ưu thế. Chỉ cần con lấy được Kim Linh Điệp, con sẽ trở thành nhân vật chủ đạo của ngũ hành linh điệp. Như vậy, Thương Khư chúng ta sẽ cao hơn Thục Sơn. Trưởng môn, đệ tử có chuyện muốn bẩm báo trưởng môn. Có chuyện gì cứ nói đi. Đệ tử muốn bẩm báo riêng với trưởng môn. Có chuyện gì thì cứ nói đi chứ. Chuyện này... Sư phụ, con thấy Cố sư huynh có chuyện quan trọng gì đó. Đồ Nhi xin cáo lui. Nói đi. Sư phụ, hôm nay đệ tử nhìn thấy Dư Anh Nam lén la lén lút lấy một bộ y phục của đệ tử lớp hợp tác đưa cho Dư Anh Kỳ. Vậy thì sao hả?
Sư phụ có còn nhớ mảnh y phục bị đốt của đệ tử lớp hợp tác hay không? Ý của con là y phục của Dư Anh Kỳ bị cháy rồi sao? Cho nên Dư Anh Nam mới giúp hắn đi trở một bộ về. Chính là vậy. Đệ tử bên ngoài phòng của Dư Anh Nam nghe hai người bọn họ nói chuyện về y phục đốt cháy. Hai huynh muội này cực kỳ khả nghi. Đệ tử cho rằng bọn họ 89 phần là người của Hỏa Lê. Sư phụ, nếu như lúc này vạch trần thân phận người Hỏa Lê của họ, Thương Khư chúng ta trong chuyện tranh giành Kim Linh Điệp cũng giảm bớt đi hai đối thủ mạnh rồi. Tốt, con làm tốt lắm. Có điều, về Dư Anh Nam và Dư Anh Kỳ, vi sư tự có cách khiến bọn chúng lộ nguyên hình thôi. Hôm nay là ngày đấu võ tuyển chọn chủ nhân của Linh Điệp. Bây giờ đệ tử hai phái đều đã đến đủ. Không bằng... Đợi đã. Trường Mỹ huynh, cuộc tỷ thí hôm nay có ý nghĩa rất đặc biệt, cho nên mọi người nhất định phải dốc lực chiến đấu. Chỗ này của ta có một thứ muốn ban cho họ, cũng xem như là sự giúp đỡ của ta cho chúng. Người đâu? Mang trà đã chuẩn bị ban cho mọi người. Trà này là loại đặc biệt của Thương Khư, rất có lợi cho thân thể. Nó có thể làm tăng năng lực chiến đấu của các ngươi, cũng xem như là một chút tâm ý của Thương Khư ta đối với mọi người. Tạ Trưởng Môn Nhân. Trà quả bách hợp. Lẽ nào sư phụ cho rằng trong số chúng ta còn có người Hỏa Lê? Tỷ thí sắp bắt đầu. Dư Anh Nam, cô không có kiếm riêng thì hãy dùng kiếm luyện công bình thường. Dạ, trưởng môn. Bây giờ ta tuyên bố Cố lên. cuộc tỷ thí tuyển chọn chủ nhân Kim Linh Điệp chính thức bắt đầu. Anh Nam, cố lên. Anh Nam thắng rồi. Ca, tới huynh rồi. Cố lên. Yên tâm đi. Dư Anh Kỳ.
Sư đệ, đệ từng hứa với ta, sau này mỗi trận đấu đều phải thua ta. Ngày mai là ngày tranh chức chủ nhân Kim Linh Điệp, đương nhiên cũng không ngoại lệ. Sư huynh yên tâm, nếu ta đã đồng ý thì sẽ không nuốt lời. Có điều ta muốn nhắc nhở sư huynh một câu: đừng quá khinh địch. Cho dù huynh thắng ta, nhưng cũng không thắng được anh Nam. Dù sao cô ấy cũng chính là người lấy được Kim Linh Điệp, không phải một kẻ vô dụng. Nếu ta thắng được đệ, tự nhiên cũng thắng được cô ta. Đừng tự cho rằng Thương Khư chỉ có mình đệ giỏi dùng thảo dược. Ta có 1000 cách để ngày mai Dư Anh Nam không lấy được kiếm. Sư phụ, Trà này dùng bột hoa quả bách hợp chế thành. Nếu người thường uống sẽ không có gì lạ thường, nhưng nếu người quả lê uống vào sẽ làm quả đan trong người thôi thúc quả bách hợp điên cuồng sinh trưởng, cuối cùng phá thịt mà chui ra. trưởng môn quả nhiên diệu kế. Bây giờ xem hai người họ làm thế nào che giấu. Ca, Huynh bị sao vậy? Ta không sao. Ca, Huynh tuyệt đối đừng giả bệnh để nhường cho muội đó nha. Nào, Ca. Ca, Huynh không sao chứ? Ca, Ca. thôi nè, anh Nam à. Anh Nam, Nam ca. chúng ta Anh biết Nam. muội là thiệt nhất mà. Anh Nam Ca à, của em muội lắm tuyệt đó. Ca của muội đã thua rồi. Để huynh ấy yên tĩnh một chút đi, hả? Nè. Truy Dân chân nhân, sao vậy? Đệ tử Thương Khư của mình đấu võ cũng không muốn xem sao? Vì sư đệ, để ta giúp đệ. Đệ đã trúng độc của quả bách hợp. Quả bách hợp này sinh ra lửa. Người quả lê các người kỳ nhất là thứ này. Bây giờ ta giúp đệ loại độc ra ngoài nha. Đệ nghỉ ngơi một chút đi, chắc là không sao rồi. Từ bao giờ huynh biết ta là người quả lê? Bây giờ ta mới biết. Có điều đệ yên tâm, ta sẽ giúp đệ giữ bí mật. Tiêu rồi, anh Nam cũng uống ra. Đợi đã, muội ấy không sao.
Sao có thể không sao chứ? Để xem bản thân mình biến thành thế nào rồi. Anh Nam không phải là người quả ly. Ta và muội ấy không phải huynh muội ruột. Chuyện này huynh tuyệt đối đừng nói với bất kỳ ai, bao gồm cả anh Nam. Cốc Dực, sư phụ nghe nói đệ tử Thục Sơn Dư Anh Kỳ thân thể không khỏe, đặc biệt đến xem giúp cậu ta. Mau giúp di sư mở cửa đi. Sư phụ, Dư Anh Kỳ, nhìn sắc mặt của ngươi đúng là không tốt. Vừa rồi đánh nhau quá mức kịch liệt, người trẻ tuổi ra tay không biết nặng nhẹ. Vẫn là để ta dẫn công chữa trị cho ngươi một chút, tránh để lại thương đau về sau. sư phụ, Dư Anh Kỳ sư đệ vừa rồi thực sự là có chút không khỏe. Có điều đệ tử đã chữa trị cho rồi, bây giờ đệ ấy đã khỏe hơn. Sư đệ, đệ có ý gì vậy? Sư phụ có lòng tốt hỏi thăm đệ mà. Sao đệ có thể phụ lại ý tốt của người chứ? Cốc Dực, sư phụ hành sự tự có lý của sư phụ. Không hay rồi, người quả lê là xuất hiện rồi. Ra ngoài xem Bảo Linh. Người muốn bắt ta sao? Thục Sơn thực sự có người quả lê. Đáng sợ quá. Đừng lại gần, xem bộ dạng của ông ta. Chúng ta mạo hiểm đi qua nhất định sẽ bị thương. Đừng quên Kim Cửu Cửu là ông ta giết. Đường đường là Thục Sơn, sao có thể để ông làm chuyện sằng bậy? Mọi người nghe lệnh của ta, bảo vệ ông ta lại, bắt sống. Là Khám sư phụ. Sao Khám sư phụ có thể là người quả lê được chứ? Tránh ra, kéo quỷ ra. Đừng hại nó. Đừng có làm như vậy. Đừng hại ông. Đừng có đâu. Đừng hại ông ấy. Khám sư phụ không phải là người quả lê đâu. Đừng hại ông ấy. Anh Nam bình tĩnh lại, đừng có như vậy nữa. Khám sư phụ, nguy hiểm lắm đó. Khám sư phụ. Khám sư phụ. Khám sư phụ. Người đâu? Mau khiêng Khám sư phụ xuống, an táng cho cẩn thận. Ta sai đệ tử đưa thư tới Kim gia, nói cho họ biết hung thủ sát hại Kim Cửu Cửu đã đền tội, kêu bọn họ nhanh chóng an táng cho cậu ấy. Đây cũng xem như cho Kim gia một lời giải thích. Có điều hai ta đều hiểu rõ, chuyện này tuyệt đối không đơn giản như vậy. Tại sao vậy? Người quả lê thể chất đặc biệt, nhưng đan quả di động chỉ làm da thịt đau đớn mà sẽ không gây thương tổn. Sức mạnh của đan quả trong người càng cháy càng mạnh, cho đến khi thân thể không cách nào chịu được, cuối cùng mới thoát khỏi cơ thể, cả người nổ tung mà chết. Đệ còn nhớ 3 năm trước tai nạn của người quả lê hay không? Mỗi một người quả lê chết đi đều không giống như Khám sư phụ, cả người cháy đen nhưng cơ thể lại nguyên vẹn. Theo như ta thấy,
khám sư phụ chỉ là một người bình thường thôi. Chỉ sợ là ông ấy dùng chung hồn trang. 相信不来的梦，我愿为你放弃自由。思绪因为你失控，陪我在夜里蠢蠢欲动。相信不来的梦，我愿为你放弃自由。放弃自由。思绪因为你失控，陪我在夜里蠢蠢欲动。看你闯入我的世界，让我毫无防备，就这样付出一切。我痛，心微微刺痛，是你放任爱游走，让我放纵。痛，心微微刺痛，是浪漫还是诱惑？我不敢追问，也不愿说。思绪因为你失控，